Bạn thân của tôi là một nghệ sĩ hành sáo siêu độc lạ. Cô ấy muốn tự gây mê suốt 8 tiếng đồng hồ. Rồi để mặc người ta muốn làm gì thì làm. Với vai trò quản lý, tôi vội vàng ngăn cô ấy lại. Bản chất con người là thứ không nên thử nghiệm đâu. Nhưng ai ngờ được, đàn chị cùng khóa của cô ấy đã tổ chức một buổi thử nghiệm nhân tính. Và nổi như cồn luôn, bạn thân giận tôi cản trở. Bảo tôi chặn đường cô ấy thành sao lớn. Rồi đẩy tôi ra giữa dòng xe cộ. Làm tôi bị cán chết tươi luôn. Cậu phá hỏng cơ hội của tôi. Cậu làm sao xứng đáng sống chứ? Lần sau đừng làm con cún chắn đường nữa. Mở mắt ra lần nữa. Bạn thân hớn hở kể tôi nghe ý tưởng của cô ấy. Tôi liền đổi giọng ngay, cứ làm điều cậu thấy đúng là được. Tôi không muốn làm con cún chắn đường nữa đâu. Liễu Như Yên khoanh tay trước ngực, ngẩng cao đầu đầy kiêu ngạo, nhìn tôi từ trên xuống dưới, quay quanh tôi ngắm nghía. Cậu đổi tính rồi à? Dù cậu có đồng ý cho tôi làm nghệ thuật hành sáo, tôi cũng chẳng thèm đi cùng cậu đến cái tiệc tùng gì đó của bà thần già đâu. Tôi đây là để trở thành nghệ sĩ hàng đầu trong giới. Cả ngày lăn lộn với cậu ở chốn danh lợi thì ra gì? Tiếp theo đây, tôi sẽ dồn tâm sức chuẩn bị cho buổi nghệ thuật hành sáo này. Ai thích tự hạ thấp mình thì cứ việc. Tôi cắt ngang lời cô ấy. Không muốn đi thì không đi. Tùy ý cậu thôi. Liễu Như Yên nhìn tôi đầy nghi ngờ. Cậu định đồng ý cho có rồi kéo dài chứ gì? Dường như tìm ra lý do tôi khác lạ. Cô ấy lập tức trừng mắt căm hận. Như thể tôi là kẻ thù không đội trời chung. Nhìn tôi với ánh mắt hằn học. Tô Niệm Sơ, cậu lại định lừa tôi nữa hả? Bấy nhiêu năm nay, tôi đi theo con đường cậu vạch ra, vẫn cứ lẹt đẹt không nổi. Tôi đưa ra ý tưởng nào, cậu cũng gạt phăng đi. Không phải cái này không được, thì là cái kia không xong. Cậu kiểm soát cả cơ thể tôi. Tư tưởng tôi, nghệ sĩ cần tự do, không phải lồng giam, không phải tù ngục. Cậu làm tôi ngạt thở. Tôi là con người, có suy nghĩ của riêng mình, chứ không phải món đồ trang trí bên ngoài. Tôi bình thản nhìn cô ấy. Bình tĩnh nào, Liễu Như Yên. Chỉ là nửa cái mạng thôi mà. Mọi thứ từ giờ cậu tự quyết. Tôi không can thiệp nữa. Liễu Như Yên sững sờ nhìn tôi, như nhìn thấy ma, trừng trừng bảo, tôi không phải kẻ độc tài gì đâu. Hồi đó tôi chỉ nghĩ vậy là tốt cho cậu. Không ngờ cậu lại ghét tôi đến thế. Từ nay mọi quyết định của cậu chẳng liên quan gì đến tôi. Hậu quả tự cậu chịu nhé. Không phải lau chùi hay dọn dẹp giúp ai nữa. Ngày này tôi mơ còn chẳng được. Liễu Như Yên từng là ân nhân cứu mạng tôi. Tôi gặp tai nạn xe hơi. Xe treo lơ lửng bên vách đá. Chính Liễu Như Yên đã kéo tôi ra. Từ chiếc xe sắp rơi nổ tung, cô ấy lôi tôi đi hơn 2 tiếng đồng hồ. Mạng này của tôi là do Liễu Như Yên cho. Sau đó tôi và cô ấy thành bạn thân. Biết được giấc mơ của cô ấy, tôi dùng chút tài sản ít ỏi của gia đình, lập một studio cho cô ấy. Hết lòng lo liệu mọi thứ, giúp cô ấy theo đuổi ước mơ. Từ vô danh đến giờ cũng hơi có tiếng tăm. Mỗi bước đi đều là tâm huyết của tôi. Cậu đang đe dọa tôi à? Đe dọa cả ân nhân cứu mạng cậu sao? Liễu Như Yên nhéo mắt nhìn tôi, từ từ tiến lại gần, đối diện tôi. Hừ, Tô Niệm Sơ, cậu cũng chỉ có vậy thôi. Nói xong, cô ấy gót giày cao gót cục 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 bỏ đi. Tôi thở dài một hơi. Liễu Như Yên nghĩ tôi vong ân bội nghĩa. Nhưng mạng này tôi đã trả rồi mà. Sáng thứ 6, studio trống rỗng không một bóng người. Tôi gọi trợ lý nhỏ mới biết. Liễu Như Yên dẫn cả đội đến kho chuẩn bị. Vừa bước vào kho, tôi thấy Liễu Như Yên đang tranh luận gay gắt với đàn chị của cô ấy là Giang Giao. Tôi thấy ý tưởng của cậu hay lắm. Nhiều thứ cậu từng nghĩ đều làm được mà. Sao không thực hiện đi? Hừ, còn không phải Tô Niệm Sơ kìm hãm suy nghĩ của tôi sao? Tôi từng cứu mạng cậu ta đấy. Cậu không biết đâu, trước đây cậu ta còn cáu gắt với tôi. Đền ơn bằng oán. Chỉ cần tôi nói nửa lời là như đòi mạng cậu ta. Ngày nào cũng đè đầu cưỡi cổ tôi. Còn chị thì tốt hơn nhiều. Chị hiểu được ý tôi muốn. Tôi ghen tị với chị muốn chết luôn. Tự do tự tại, vui vẻ biết bao. Tôi mỉm cười cắt ngang màn tâm sự của hai người. Lấy lá thư từ trước hôm qua đưa cho cô ấy. Liễu Như Yên, nhớ đọc kỹ nhé. Liễu Như Yên bất đắc dĩ khoe với Giang Giao. Chắc lại là thư tình của anh chàng ngây thơ nào. Gửi cho tôi đây mà. Thật hết cách với mấy người này. Nhưng khi nhận lấy xem, cô ấy ngớ người luôn. Từ chức, Tô Niệm Sơ. Cậu dám từ chức sao nổi? Cậu dựa vào đâu mà từ chức? Giang Giao bước tới nắm tay tôi. Nhíu mày hỏi. Tô Niệm Sơ, Như Yên đối xử với cậu tốt lắm mà. Sao lại từ chức chứ?
Đừng hành động bốc đồng nhé. Cậu ấy chỉ thẳng tính thôi. Chẳng có ý xấu đâu. Nói xong, Giang Giao quay sang Liễu Như Yên. Như Yên, khuyến Niệm Sơ đi. Đừng bốc đồng mà. Giờ tìm việc khó lắm. Niệm Sơ cũng không còn trẻ nữa. Khó kiếm được chỗ phù hợp lắm đấy. Liễu Như Yên hừ lạnh một tiếng. Tô Niệm Sơ, đồ bội bạc không biết ơn. Tôi biết ngay cậu chẳng có ý tốt. Dùng từ trước để dọa tôi hả? Được thôi, tôi chiều cậu. Cậu bị sa thải rồi đấy. Dọn đồ đạc, qua phòng tài vụ lĩnh lương. Xong thì cút ngay đi. Sau này đừng lảng vảng trước mặt tôi nữa. Không vừa nãy còn ồn ào. Giờ im phăng phắc. Liễu Như Yên vỗ vai Giang Giao. Chị Giao, chị rảnh đúng không? Đến studio của em đi. Vừa hay có chỗ trống. Liễu Như Yên hoàn toàn lờ tôi đi. Chỉ nói chuyện với Giang Giao. Tôi chẳng bất ngờ chút nào. Ở với Liễu Như Yên bao lâu nay? Tôi hiểu cô ấy rõ lắm, ai mất mặt cũng được. Nhưng cô ấy thì không bao giờ. Kiếp trước cô ấy ghét tôi đến vậy. Còn một lý do quan trọng nữa. Đàn chị Giang Giao bỗng nổi đình nổi đám. Tối hôm trước, kho bốc cháy, thiêu rụi hết tác phẩm Liễu Như Yên chuẩn bị cho Paris. Kết hợp với ý tưởng thử nghiệm nhân tính của cô ấy, đã giúp đàn chị nổi như cồn. Tôi lo Liễu Như Yên không chịu nổi nên giấu cô ấy chuyện này. Đợi đến khi cơn sốt của đàn chị qua đi, tôi mới kể cô ấy nghe. Liễu Như Yên sụp đổ hoàn toàn. Cô ấy không chấp nhận được. Vì tôi mà bỏ lỡ cơ hội lớn. Cô ấy còn nghĩ tôi là người gây ra vụ cháy đó, chặn đứng vận may của cô ấy. Sau đó cô ấy đẩy tôi từ cầu vượt xuống, khoảnh khắc rơi xuống dưới. Tôi thấy cô ấy mấp máy môi. Đây là thứ cậu nợ tôi. Hồi thần lại, tôi đứng nhìn cái kho này, lòng ngập tràn cảm xúc. Tôi lên tiếng cắt ngang cuộc trò chuyện của họ. Tôi nghĩ có vài chuyện cậu hiểu lầm rồi. Người cần đi là các cậu mới đúng. Liễu Như Yên nhớn mày khinh khỉnh. Cậu lại lên con gì nữa đây? Trước đông người thế này, tôi đã nể mặt cậu lắm rồi. Đừng ép tôi gọi bảo vệ đuổi cậu ra. Tôi mỉm cười nhìn Liễu Như Yên. Tất cả đồ đạc trong kho này đều là của tôi. Kể cả mảnh đất này đều là tài sản riêng của tôi. Chẳng liên quan gì đến cậu hay studio cả. Hôm nay hợp đồng hết hạn. Hạn các cậu dọn đi trong ngày. Nếu không thì tự chịu hậu quả. Còn studio nữa, hồi cậu mới bắt đầu sự nghiệp, tay trắng chẳng có gì, chẳng sở hữu cái chi. Là tôi bỏ tiền ra sắm studio và thuê người. Thêm nữa, tôi còn kiêm luôn kế toán. Liễu Như Yên có vẻ chưa từng nghĩ đến mấy chuyện này. Mặt đen xì như sắp nhỏ nước. Vừa mới đuổi người ta xong, giờ bị người ta đuổi khỏi studio luôn. Nhục nhã đến tận nhà bà ngoại luôn rồi. Chủ nhật là ngày bắt đầu buổi nghệ thuật hành sáu của Liễu Như Yên. Tôi cho cô ấy một ngày để dọn, coi như đã làm tròn tình trọn nghĩa. Tôi quay về studio, lấy đồ đạc của mình. Không ngờ Giang Giao gõ cửa bước vào. Tôi nhíu mày nhìn cô ta. Cậu đến đây làm gì? Giang Giao mắt đỏ hoe, giọng hơi nghẹn ngào. Nếu vì tôi mà cậu với Như Yên cãi nhau, tôi xin lỗi được không? Tôi cũng có thể rời đi. Thật sự xin lỗi mà. Như Yên chỉ nói lúc nóng giận thôi. Cậu đừng chấp cô ấy làm gì. Tôi bị lời cô ta làm cho câm nín. Cậu là cái thá gì chứ? Tự đề cao bản thân quá rồi. Không có việc thì biến đi. Giang Giao mặt trắng bệch rời khỏi. Chưa đầy vài phút sau, Liễu Như Yên bước sầm sầm vào, nhíu mày hỏi. Cậu nóng lòng muốn đi đến vậy sao? Cậu rõ ràng biết tôi nói mấy lời đó lúc tức giận. Tôi phản pháo lại. Lời cậu nói như gió thoảng mây bay, chẳng đáng tin chút nào. Liễu Như Yên mặt đỏ bừng, như vừa hạ quyết tâm điều gì đó. Là tôi nhỏ nhen quá. Xin lỗi cậu được chưa? Tôi rút lại lời đuổi việc cậu. Cậu rút lại thư từ trước đi. Mọi thứ lại như xưa nhé. Trong phòng im lặng như tờ, thấy tôi chẳng đáp lời. Liễu Như Yên mở mắt ra, thấy tôi chẳng thèm để ý cô ấy. Mặt mày khó chịu hẳn. Cậu nhất định phải tuyệt tình vậy sao? Chỉ vì mấy lời nóng giận của tôi mà tình cảm 3 năm của chúng ta, cậu nói bỏ là bỏ. Cậu coi tôi là gì? Tôi đã xin lỗi cậu rồi. Cậu còn muốn tôi làm sao nữa? Tôi chẳng muốn gì cả. Chỉ là chúng ta xong rồi. Đơn giản thế thôi. Vừa dứt lời, Liễu Như Yên bùng nổ ngay tức khắc. Tôi cho cậu cơ hội, chủ động đưa cậu cái thang. Được lắm, Tô Niệm Sơ. Đồ bội bạc. Tôi biết ngay cậu chẳng tử tế gì. Bảo là giúp tôi xem xét.
Giờ studio là của cậu. Đồ trong kho cũng là của cậu. Chỉ có tôi làm không công cho cậu bao năm. Cậu đúng là lòng lang dạ thú. Biết vậy năm đó cậu nên chết trong vụ tai nạn ấy. Liễu Như Yên nói xong, đập cửa cái rầm, rồi bỏ đi, còn tôi mang đồ đạc rời khỏi. Hôm sau, tôi rời thành phố này luôn. Cái buổi tiệc tôi từng nhắc với Liễu Như Yên, tôi phải đi tham dự. Kiếp trước, tôi lôi Liễu Như Yên không tình nguyện đi tiệc, gặp được quý nhân mà tôi từng bỏ lỡ. Nhưng lần này tôi nhìn hết mọi người trong tiệc, chẳng thấy người đó đâu. Rời khỏi buổi tiệc, nửa đêm đáp xuống sân bay, điện thoại kêu phing phing không ngừng. Không ngờ lại là cuộc gọi từ cảnh sát. Tôi vội vàng xách hành lý chạy đến đồn cảnh sát. Nhưng vừa vào cửa đã nghe câu đầu tiên, chắc chắn là do Tô Niệm Sơ làm. Cậu ta đốt hết đạo cụ triển lãm của tôi, cùng tất cả tác phẩm luôn. Cậu ta chắc chắn oán hận tôi. Vì tôi đuổi việc cậu ta thoát khỏi sự kiểm soát của tôi. Đồ bội bạc không biết ơn này. Xin nữa làm tôi chết trong đó. Các đồng chí cảnh sát, phải bắt cậu ta lại ngay.